Trong video này, bạn sẽ biết về 4 nguyên tắc đầu tư cốt lõi của Warren Buffett. Đây là những nguyên tắc đầu tư mà ông đã kiên trì thực hiện trong hơn 50 năm qua, cả thời điểm kinh tế thịnh vượng và khi lâm vào khủng hoảng. Nó giúp ông chiến thắng thị trường, mặc dù ông thừa nhận không thể dự đoán được đâu sẽ là năm thành công hay thất bại. Và ông cũng thừa nhận không thể dự đoán giá cổ phiếu sẽ tăng hay giảm trong ngắn hạn. Rõ ràng, với mức tăng trưởng bình quân hàng năm là 20%, đã chứng minh Warren Buffett là nhà đầu tư chứng khoán vĩ đại và giàu có nhất trên thế giới. Vậy 4 nguyên tắc này là gì? Tại sao nó lại giúp ông thành công như vậy? Chúng ta hãy xem thật kỹ và xem có thể học hỏi được gì từ ông không nhé. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé. Như bạn đã biết, tập đoàn của ông đã đạt mức tăng trưởng bình quân là 20% hàng năm. Với mức lợi nhuận này, nếu bạn đầu tư 1 tỷ thì chỉ sau 12 năm, số tiền này đã tăng lên gấp 10 thành 10 tỷ. Còn nếu bạn đầu tư vào công ty của Warren Buffett năm 1964 với mức giá ban đầu là 19 đô la cho mỗi cổ phiếu HA, thì tới cuối năm 2019, bạn đã có 333.000 đô la, tăng 17.500 lần. Mức lợi nhuận tuyệt vời do ông tạo ra này, bất chấp bối cảnh nền kinh tế Mỹ và thế giới không thiếu những cơn khủng hoảng. Ngay cả giá thị trường của cổ phiếu Berkshire Hathaway cũng đã đối mặt với 4 đợt sụt giá lớn. Năm 1975 đã giảm 59,1%, năm 1987 giảm 37,1%, năm 2000 giảm 48,9% và năm 2008 giảm 50,7%. Nhưng ông đã nhanh chóng vượt qua tất cả những đợt khủng hoảng đó với mức sinh lời đáng ngưỡng mộ và ổn định qua nhiều năm. Chúng ta hãy quay trở lại thời điểm năm 2008, năm xảy ra cuộc khủng hoảng kinh tế đã làm chao đảo toàn cầu. Cuộc khủng hoảng tín dụng cùng với sự sụt giảm giá nhà đất và cổ phiếu đã tạo ra một nỗi sợ tê liệt nhấn chìm nước Mỹ trong khủng hoảng. Hoạt động kinh doanh rơi tự do với tốc độ mà trước đây ông chưa từng chứng kiến. Cả thế giới đã bị mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn chứa đầy những phản hồi tiêu cực. Nỗi sợ hãi dẫn đến sự thu hẹp kinh doanh và kết quả ngày càng tồi tệ hơn. Trong suốt 44 năm trước đó, 75% số năm chỉ số chứng khoán Mỹ S&P đã tăng trưởng. Và Warren Buffett đoán rằng một tỷ lệ phần trăm tương tự về tăng trưởng cũng sẽ diễn ra trong 44 năm tới. Ông nói rằng ông và cộng sự xuất sắc nhất của ông, Charlie Munger, cũng không thể dự đoán trước được đâu sẽ là năm thành công hay năm thất bại. Và theo quan điểm cá nhân của ông thì cũng không ai khác có thể làm được điều đó. Ông nói rằng tôi chắc chắn nền kinh tế sẽ có những sự hỗn loạn trong suốt năm 2009, nhưng tôi cũng không biết được rằng thị trường sẽ tăng hay giảm. Và 4 nguyên tắc đầu tư cốt lõi của mình đã được ông giải thích rõ ràng vào thời điểm đó. Nguyên tắc số 1: duy trì tình hình tài chính của Berkshire vững chắc như một pháo đài, có tính thanh khoản khổng lồ, ít nghĩa vụ ngắn hạn và hàng chục nguồn thu nhập dồi dào. Điều này là một cam kết vững chắc của ông với các nhà đầu tư, cơ quan xếp hạng và chính bản thân ông rằng luôn luôn điều hành Berkshire với số tiền mặt dự trữ lớn. Ông nói, chúng tôi không bao giờ dựa vào lòng tốt của những người lạ để đáp ứng các nghĩa vụ của mình. Và nguyên tắc này đã thể hiện sức mạnh vào năm khủng hoảng 2008. Khi đó, tổ chức của ông là tổ chức dồi dào tiền mặt và ra tay cứu trợ không ít những tổ chức ngân hàng. Ông đã mua hơn 14,5 tỷ đô la chứng khoán do Goldman Sachs và General Electric phát hành. Chúng mang lại lợi suất tốt cả trong ngắn hạn và dài hạn. Và trong bức thư gửi cổ đông năm 2017, ông cho biết ông luôn thực hiện các vụ mua lại bằng vốn chủ sở hữu. Ông đặc biệt không thích sử dụng nợ và tin rằng việc giao một khoản nợ cho bất kỳ doanh nghiệp tư nhân nào khác sẽ là sai lầm. Mặc dù sự ác cảm này của ông đã làm giảm lợi nhuận đi trong một số năm, nhưng ông cho biết ông vẫn luôn sống rất thoải mái và ông tin rằng thật điên rồ khi mạo hiểm những gì mình cần để có được những gì mà mình không cần. Ông nói ông đã cố tình xây dựng Berkshire Hathaway theo cách nó thoải mái chống lại các cuộc khủng hoảng kinh tế, kể cả khi thị trường đóng cửa kéo dài. Và chính Berkshire là một bằng chứng rõ ràng về những biến động giá trong ngắn hạn có thể che khuất sự tăng trưởng dài hạn về giá trị. Trong 53 năm qua, công ty đã xây dựng giá trị bằng cách tái đầu tư thu nhập của mình và để lãi kép thực hiện sự diệu kỳ của nó. Đây cũng là lý do khiến cho ông luôn chống lại việc sử dụng tiền vay để sở hữu cổ phiếu. Ông cho rằng không có cách nào để có thể nói được sự sụt giảm của chứng khoán là bao nhiêu trong một thời gian ngắn. Ông nói rằng khi bạn sử dụng đòn bẩy, tâm trí của bạn có thể trở nên hỗn loạn
bởi những tiêu đề đáng sợ từ các bài báo và những lời bình luận gây nghẹt thở. Và khi đó một tâm trí bất ổn sẽ không thể đưa ra những quyết định sáng suốt. Nguyên tắc số 2: mở rộng các con hào kinh tế xung quanh các doanh nghiệp đã mua để mang lại những lợi thế cạnh tranh lâu dài. Một trong những tiêu chí quan trọng nhất khi Warren Buffett đầu tư vào bất kỳ tổ chức nào, đó là doanh nghiệp đó phải sở hữu những lợi thế cạnh tranh bền vững, hay ông còn gọi đó là những con hào kinh tế. Khi doanh nghiệp của bạn ăn nên làm ra, sẽ có rất nhiều kẻ dòm ngó vào lợi nhuận của bạn. Họ sẽ học hỏi, bắt chước, xâm chiếm và cướp đi lợi nhuận của bạn càng nhiều càng tốt. Chính vì vậy, bạn phải bảo vệ lợi nhuận của bạn bằng một pháo đài và xây dựng những hào ngước xung quanh nó để ngăn chặn những kẻ xâm lăng. Sau khi đầu tư, ông và cộng sự tiếp tục củng cố và mở rộng những con hào kinh tế này để bảo vệ lợi nhuận dài hạn của mình. Những con hào kinh tế vững chắc này giúp cho công ty của ông giữ được mức lợi nhuận cao và tăng trưởng mạnh mẽ, thay vì phải giành giật cạnh tranh quá nhiều với các đối thủ khác. Chính tầm nhìn dài hạn và việc mở rộng các con hào kinh tế này đang mang lại cho ông hiệu suất đầu tư tuyệt vời. Với những nhà đầu tư nhỏ như chúng ta, bạn khó có thể tác động vào những lợi thế cạnh tranh của các doanh nghiệp. Nhưng bạn hãy phân tích kỹ các lợi thế này. Liệu các lợi thế đó có tồn tại lâu dài hay không? Họ sẽ phát triển những lợi thế nào khác để bảo vệ lâu dài lợi nhuận của mình? Chúng ta sang nguyên tắc số 3: mua lại và phát triển các công ty có dòng tiền thu nhập mới và đa dạng. Kể từ năm 1967, khi ông chuyển đổi mô hình của Berkshire Hathaway từ một nhà máy vải trở thành một holding chuyên đi đầu tư vào những công ty thành công khác, việc mua lại doanh nghiệp có thu nhập tốt để ông lựa chọn kỹ lưỡng theo 5 tiêu chí là: 1. Sở hữu lợi thế cạnh tranh bền vững. 2. Đội ngũ quản lý đẳng cấp cao. 3. Tỷ suất sinh lời tốt. 4. Cơ hội tăng trưởng bằng năng lực nội tại với lợi nhuận hấp dẫn. Và cuối cùng, mức giá mua lại hợp lý. Ông thường mua với tỷ lệ ít nhất 5% đến 10% cổ phần của một công ty và có xu hướng sở hữu càng nhiều càng tốt cổ phần đó, miễn là nó đáp ứng được các tiêu chí trên của ông. Một ví dụ tuyệt vời là Geico, công ty bảo hiểm top 1 của Mỹ. Năm 1976, Warren Buffett bắt đầu mua cổ phiếu của Geico một cách tích cực, và trong vòng vài tháng, Berkshire đã sở hữu khoảng 1/3 công ty với giá 47 triệu đô la. Sau đó, tỷ lệ này tự tăng lên mức khoảng 50% và Berkshire không cần phải bỏ ra một đồng nào, do công ty Geico tự dùng tiền mua lại cổ phiếu quỹ. 17 năm sau, Berkshire đã tiếp tục đưa ra lời đề nghị mua lại 50% công ty còn lại với giá 2,3 tỷ đô la, gấp khoảng 50 lần số tiền 47 triệu đô la đầu tiên. Theo ước tính của Warren, tới năm 2018, Geico đã tăng giá trị nội tại của Berkshire lên con số hơn 50 tỷ đô và một loạt lợi thế khác về nguồn vốn. Chúng ta sang nguyên tắc số 4: mở rộng, đào tạo và phát triển đội ngũ cán bộ quản lý điều hành xuất sắc, những người đã mang lại những kết quả tuyệt vời cho Berkshire trong nhiều năm. Nguyên tắc này có điểm chung với những tiêu chí quan trọng nhất khi ông đầu tư vào một công ty, đó chính là đội ngũ lãnh đạo xuất sắc. Nhưng ông không dừng lại ở đó. Việc tiếp tục cố vấn, bồi tài thêm nhân sự xuất sắc và đội ngũ kế cận là một trong những ưu điểm hàng đầu của ông. Nguyên tắc này rất phù hợp với ông trong phong cách đầu tư tỷ lệ lớn và tác động tích cực vào đội ngũ điều hành. Nhưng với các nhà đầu tư nhỏ hơn chúng ta thì sao? Bạn hãy nhìn vào đội ngũ lãnh đạo hiện tại và cách họ ưu tiên cho đội ngũ lãnh đạo kế cận như thế nào. Vậy là bạn đã nắm được 4 nguyên tắc đầu tư cốt lõi của Warren Buffett. Đó là những nguyên tắc giúp ông chiến thắng thị trường, mặc dù ông thừa nhận rằng không thể dự đoán được trước đâu sẽ là những năm thành công hay năm thất bại. Và ông cũng biết rằng không thể dự đoán được giá cổ phiếu sẽ tăng hay giảm trong ngắn hạn. Vậy bạn sẽ áp dụng nguyên tắc nào vào công việc đầu tư của mình? Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận được nhiều giá trị hơn nhé.